Chào mừng các bạn đến với kênh Tiếng Việt miền Nam cho người nước ngoài. In previous videos, we have learned how to say gay. In this video, we will learn the four meanings of hay. Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi em, hay để chắc chắn em cứ lắng nghe tim muốn gì, rồi nói cho anh nghe một câu thôi. 1, 2, 3, 5, anh có đánh rơi nhịp nào không? Nếu câu trả lời là có, em hãy đến ôm anh ngay đi. Anh đã chờ đợi từ em, giây phút đấy cũng lâu lắm rồi. Dẫu cho mai sau có ra sao thì anh sẽ vẫn không hối tiếc vì ngày hôm nay đã nói yêu em. So there are four meanings for the word hey. First of all, hey means or. It's usually only used in a question or a negative sentence. For example, a question: anh thích ăn cơm hay ăn phở? Chị thích đi xe hơi hay đi xe máy? Negative sentence: mình mệt nên không đi chơi hay đi nhậu. Em hơi buồn nên không ăn uống hay coi tivi. So does hey can work as an affirmative sentence? The answer is yes, but I suggest you not to use it because it's quite confusing if you don't know the language well. Instead of using hey, you can use hoặc for or. For example, buổi sáng tôi thường ăn cơm ở nhà hoặc ở công ty. Tôi chỉ thích coi phim hài hoặc phim hoạt hình. Second, hey can be good or interesting, and it's also work as a compliment on something. For example, chị Mỹ Tâm hát hay quá. Bộ phim này rất hay. Những bài giảng trên SVFF lúc nào cũng hay. Thì ghê. So that's a reminder that we have talked about hey gay in previous lesson. She doesn't mean anything related to what I said, okay? Okay, next hey means how about as a suggestion. For example, hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi em, hay để chắc chắn em cứ lắng nghe tim muốn gì, rồi nói cho anh nghe một câu thôi. 1, 2, 3, 5, anh có đánh rơi nhịp nào không? Nếu câu trả lời là tập trung giảng đi. khó tính quá. Không cho hát thì thôi. Hay là giờ đi ăn phở đi. Hay là ăn bún thịt nướng nha. Ăn bún đậu mắm tôm đi. Hay là ăn món nướng Hàn Quốc nha. Hay là giờ đi ăn thịt chó đi. Thôi, tập trung giảng đi. Nói nhiều quá. Chán ghê vậy. Lastly, hay means usually. So for example, anh hay đi ngủ lúc 8 giờ. Tôi hay hát khi đi tắm. Người Việt Nam hay ăn cơm với nước mắm, còn người Hàn Quốc hay ăn cơm với kim chi. So those are the four meanings I want to introduce you for the word hey. Now let's have a little test. There will be a situation include the four meanings of the word hey. You will tell me which meanings belong to which hey. Okay? Now, listen to the examples. Em có hay đi coi phim không? Em thích coi phim hài hay phim tình cảm? Hay là mình đi coi phim kinh dị đi? Phim kinh dị hay lắm. Now listen one more time. Em có hay đi coi phim không? Em thích coi phim hài hay phim tình cảm? Hay là mình đi coi phim kinh dị đi? Phim kinh dị hay lắm á. So that's all. Comment your answer below. Which hey belong to which meaning? To watch more videos in the future, click on the subscribe button, turn on the notification so you won't miss any future videos on Wednesday. See you on Wednesday. Cảm ơn, tạm biệt và hẹn gặp lại. Hay là mình cứ bất chấp hết yêu nhau đi em, hay để chắc chắn em cứ lắng nghe tim muốn gì, rồi nói cho anh nghe một câu thôi. 1, 2, 3, 5, anh có đánh rơi nhịp nào không? Nếu câu trả lời là có, em hãy đến ôm anh ngay đi. Anh đã